Nếp gỗ chờ xuân, hồn xưa giữ ấm. Có những giá trị không phai mờ theo năm tháng, như mùi gỗ thơm nồng nàn trong gió sớm, như những nếp nhà vững chãi che chở bão giông. Năm cũ đi qua, để lại trên từng thớ gỗ những vân màu của thời gian và ký ức. Nhà gỗ Nam Thành Phát hiểu rằng, dựng một ngôi nhà gỗ không chỉ là ghép mộng, dựng kèo, mà là đang thắp lên ngọn lửa ấm cho một tổ ấm vẹn tròn, nơi thờ tự gia tiên và là nơi con cháu sum vầy. Người ta nói, nhà là nơi để về, còn chúng tôi tin rằng nhà gỗ là nơi để yêu thương ở lại. Xuân Bính Ngọ đang đến, nhà gỗ Nam Thành Phát kính chúc quý khách vạn sự hanh thông, gia đạo bình an. Mong rằng mỗi bước chân trở về nhà của quý vị đều được đón đợi bằng hương thơm của gỗ và sự ấm áp của tình thân. Nhà gỗ Nam Thành Phát, gói chọn tinh hoa, dựng niềm tin bền vững.